trời ơi. Gia đình ơi.
Good night. Oh, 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 anh em ngủ có luôn nghe thấy chưa? Hai con mình. Anh chị thấy con vịt quay em làm ngon không? Quá ngon anh ơi. Các bạn thấy ngon không bạn? Chờ cha đi con. Chờ cho kính. Ôi trời, thơm quá, thơm quá. Thơm quá bạn ơi, thơm quá. Ôi khói xịt lên luôn nè. Hình như là cái dao cầu cũng chưa. Nói gì bằng rồi nướng ngon. Dai nó dai thiệt mà nó ngọt. Để em phụ xé, em xé này nè. Chóc luôn á. Ôm đi cái em gái diễn viên này đi. Dạ. Anh làm bữa xin ông ơi. Ờ tôi uống với dễ số 3 tôi. Dạ. Con là rồi đó mừng chưa Khánh. Con được biết dịch quay á chứ. Không cần cố gắng ngon. Cái mềm nó ngon. Còn nóng quá bạn ơi. Ai đi tuổi gì? Dịch 2. Có mía rồi. Chắc mà mình lát ăn hết chiều cái cũng nó đừng khóc rồi. Các bạn nhớ bạn có được chồng anh luôn. Chị đi thông cảm như già nó đang làm lỡ. Chú đang có làm em. Trời ơi. Hay đứa. Lát ăn sao? Ôi ơi. Camera men, camera men. Ôi ơi, men rồi câu. Bỉ đi. Tham gia nữa hả? Buồn mới đi rồi kìa. À, nghiệp nhỏ không? Ra đây cho cái xương nè, luôn. Không lại luôn kìa. Ôi trời ơi. Thôi không chịu nổi dùm. Đó thôi nè. Đó, miếng da ngon không? Bạn bạn nha. Quả chảy lắm luôn. Quả cho bự. Cái đó có gì nhau. Từ đường tức mới ngon. Cho ra men chả nét miếng lắm rồi cho bạn ơi. Ăn miếng đi. Nách đều quá đó. Ngon. Ngon. Uống thịt quay. Ăn nóng nữa đã. Hai lần nữa ly được không? Ly với anh được không? Cha phóng cánh nữa nè. Mời các bạn nha các bạn. Cái này là bẻ úp bạn ơi. Bẻ úp uống, uống vô rồi má hồng hồng á. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
lạnh thôi. Chị ba với anh ba cho cảm nhận như cảm nhận khi mà ăn vịt quay của Út làm á chị. Rồi như thế là lạnh rét rồi. Ngon quá à. Anh ba nhờ nó nhai không tàu. Ngon thôi nhai chứ. Lô lô dọn không làm ra luôn nha. Cảm ơn các bạn đã xem clip của Chị Út Vlog nha. Các bạn nhớ like và share cho video của mình. Nếu các bạn thấy hay đừng quên là đăng ký kênh ủng hộ cho mình nha các bạn. Hẹn gặp lại các bạn trong clip sau nha. Bye bye. Các bạn nha, các bạn nha. Ngon. Nó luôn.